Đây là cái từ cái cầu Chợ Gạo lớn, cầu lớn của Chợ Gạo này. Cái đó là cái cầu lớn, dòng sông nước cạn rất là đẹp. Khán giả mình là buổi sáng em đi trên đoạn đường này, và buổi sáng rất là đẹp, cảnh rất là bình yên, phong cảnh rất là tuyệt vời, nhìn rất là mát. Bây giờ em chạy đường này, em đi qua bên Chợ Gạo và bên cầu nhỏ Chợ Gạo để mua một xíu đồ công việc, rồi em về em quay khán giả mình xem là đường từ ngay cái cầu Chợ Gạo lớn em chạy qua cầu nhỏ, cầu nhỏ phía trên nè, em chạy bằng cái con đường này, em đi băng qua đường này là không có xe nhiều, đường mình lòn ở trong chợ của mình, trong cái đường tắt mình đi á không có xe nhiều à. Hôm nay là chung cư cư dân ở trên đây rất là yên bình, em chạy vòng cái đường này. Đây là ta làm cái bờ kè nè, chạy dài ra bên mé bên chợ thì Chợ Gạo, chính giữa có một con sông. Cặp mé này người ta trồng hoa kiểng rất là đẹp nè. Đây là như cái bờ kè lên là trồng hoa, nhìn giống như công viên vậy ạ. Từ đường này là em chạy qua Chợ Gạo nè, còn đường này thì rất là êm. Đi nếu mình đi đường quốc lộ thì xe rất là đông, nhất là xe tải, đường xe tải xe du lịch rất là đông luôn. Hai con sông này nhiều người đến đây bơm cát này, chở hàng hóa cho cung cấp người dân ở chợ. Con sông nhỏ chạy dài. Dạ em đi đây, em băng qua bên mé bên kia. Này em đi nghịch đường chút xíu, nhìn ở phía trên đó là đường vào Chợ Gạo ạ. Nghịch đường em rẽ vào, đi nghịch đường này em rẽ vào đây, rẽ vào đây là cũng là vào Chợ Gạo luôn, rất là nhiều lối vào. Ngay đây là bờ kè, bờ kè chạy dài theo Chợ Gạo rất là đẹp. Đường này rất là ít xe, chạy thoải mái. Hai bên đây mới quy hoạch làm bờ kè nên người dân ở rất là ít, đa số những cái ngôi nhà lưa thưa thôi, chưa có lên chung cư nhà nhiều. Nhìn thấy em bắt đầu chạy qua bọc qua mép đây là bên Chợ Gạo, bên cầu nhỏ. Nhìn qua thấy cái cầu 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 lớn. À, bờ kè này lúc trước chưa có xong, bây giờ xong rồi, mới vừa hoàn thành cái bờ kè bên mé bên này, đẹp quá. Ủa ơi rất là đẹp luôn. Công trình còn vẫn đang thi công ở phía trước à, chưa có hoàn thành, chỉ xong đoạn này thôi. Khu vực đang thi công, người ta cầm bảng à. Chợ Gạo buổi sáng rất là vui luôn. Lúc tao nghĩ bồng bầu trong nhà luôn đấy gì. Hút đuổi chuột, hút đuổi chuột đại tài lên mấy con, đuổi chuột không đặt tài lên mấy gì. Lúc trước ở mé sông này người dân buôn bán rất là nhiều luôn, nhưng mà bây giờ quy hoạch lên làm bờ kè nên tất cả được dọn vào trong để bán. Bờ kè cũng đã làm sắp hoàn thành mé này rồi, quá trời đẹp luôn. Kè dính chuột, lâm lão thơm, chuột kiến dáng mối chuột.
nước con quỷ bần cầu trong nhà luôn mấy gì. Thuốc đuổi chuột, thuốc đuổi chuột đại tài luôn mấy con. Đuổi chuột xanh độc hại luôn mấy gì. Thuốc chuột, chuột chết tại chỗ. Thuốc tiếng, tiếng chết độc hổ. Thuốc về chó, thuốc chuột chết chó đại tài luôn mấy con. Cây gió nậu, cây gió hao, cây dính người, cây dính chuột. Lăng não thêm, trừ tiếng gió nói chuột. Thuốc con quỷ bần cầu trong nhà luôn mấy gì. Thuốc đuổi chuột, thuốc đuổi chuột đại tài luôn mấy con. Đuổi chuột.